trên đấy là mình không quài bén tại vì đây là cần thủ. Nhìn cách nắm cần là biết là cần thủ. Mang nghèo giờ trên quay nữa. Trên quay sự trưởng. Là thanh niên đào run. Đưa. Đây, cái chỗ ấy người ta bỏ. Còn á? Chỗ vừa nãy người chặt kè. Sao? Làm gì? Thao đấy mà lấy củi. Thôi, lấy cái củi lòi là được. Kéo cái củi. Áo bảo nướng nhiều như này sao mà. Cho thêm nào? Sao anh còn đầy này? Củi đầy đây. Củi đéo ấy. Mỗi tội phải hỏng nó. Nó mới ông thôi nhỉ. Ở nhà. Là tao về đấy nhỉ. Ở đây thì đây. Nếu mà con nhỏ thì không có nhỏ. Bây giờ đi. Dốc đòi xuôi dao ấy. Yếu lắm. Yếu thì bị gì? Ổi dài lắm. Có con gà thôi mà. À, con cá thôi mà. Bây giờ nhét mấy cái lá ổi vào trong nó có thơm không nhỉ? Cái gì vậy? Kìa, Cá câu được. cái câu được con cá sợ thì. Đội nhau đấy. Mấy thằng mà da đen này. À, mấy cái thằng giống ở Philippines ấy. Nó ngồi nó cào đất được không? Phải xem chưa? Rồi. Nó làm cái bể bơi ấy. Đi tỉ mỉ vãi cả đái. Đúng không? Có cả bộ tập gym nữa. Lại bộ tập gym á? Ảo vãi. Hai bên bên đây. Nhẹ toát mẹ. Sâu tí không đang nướng được. Chưa ghê. Đi mẹ lấy được mấy cái củi chuồn phải thôi. Bắt cả cái. Bắt đàn không cái nào. Nói câu một cái. Có kỳ ra đấy không phải. Ở chơi. Yếu quá, cái này yếu quá. Không đổ đâu, thoải mái. Đổ thế đéo. Ngồi trông quay. Ngồi quay. Xoay. Nhìn buộc kìa. Quay cái mông là xuống trước kìa.
cá lướt vậy ra này. Anh dùng là đi chơi tiếp vô làm cả. Bắt đầu chén. Nào. Ếch đi đua, ếch đua. Thôi đây là xẻ đây ra thôi. Xẻ đây ra. Chúng ơi các mang con cá đây. Chín rồi mà. Uống coca hay gì? Lấy nhiều em. Cho nhiều muốn lắm. Thôi làm cốc bia đi em ạ. Tí cho nó. Thôi anh bảo vậy. Bia cho nó không hăng. Nhiều đây. Cho cái tí anh phải vẫy đi chơi. Cái này làm gì có rượu? Có. Anh chuẩn bị chạy hết rồi. Mà ông ăn có không? Anh chuẩn bị chạy hết rồi. Em thích thì bọn anh vác giường luôn ra đây cho em. Chú đáo ấy.